Trở lại, trở lại. Hiếu ơi. Nào trở lại đi. Thảo ơi, quay lại trở lại. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thử thách của mình là chấm tất cả mọi thứ với sữa chua. Đầu tiên là kẹo candy, kẹo cứng nhân dứa. Cái này không biết chấm sữa chua thì ra sao nhé. Bà sẽ là khó quá các bạn ạ. Đầu tiên mình sẽ ăn đồ trước. Ngọt lắm chưa nào? Ngọt vụ quá. Không được, không được. Mọi thứ chấm với sữa chua mà. Em ơi. Đây, lau. Không đi ra. Ôi trong này có dứa này các bạn ơi. Không bận. Siro dứa này. Không bận. Nó đang là có việc. Nó đang có việc. Vâng. Ngon lắm các bạn. Thôi. Ngon ăn này đi. Không biết làm con. Ngon. Tiếp theo là bim. Ngon lắm các nha. Nào. Ngon này. Ngon. Cảm nhận. Ngon. Ngon các bạn ạ. Rất là ngon luôn. Đây là bánh trứng. Thì là hơi quay các con ăn như lợn, còn mút tay gần như chó. Ngon. Bánh trứng của mẹ sữa chua ngon. Và cuối cùng là nha. Và nha. Ngon. Sữa chua ngon. Sữa chua ăn với nho, sữa chua ngon. Video của mình đến đây là hết rồi. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn đến những video sau.